Ngọc Anh xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang theo dõi bản tin quốc tế sáng được phát sóng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 27 tháng 5 sẽ có những thông tin đáng chú ý sau đây. Căng thẳng giữa Nga-Trung với cường quốc số 1 thế giới Hoa Kỳ tiếp tục sục sôi trong 24 giờ qua. Được ví như các cỗ máy chiến tranh vô tình, nhưng hệ thống vũ khí tự động đang được ba siêu cường Mỹ, Trung Quốc và Nga sử dụng ngày càng nhiều trong xung đột vũ trang. Vì sao lại như vậy và hệ lụy của xu hướng này là gì? Mặt khác, trong cuộc gặp chiến lược nhằm ứng phó Washington, Nga-Trung tuyên bố Mỹ đã ngã khỏi chiếc ghế bá quyền. Trung Quốc đáp trả cảnh báo thẳng thắn của Ngoại trưởng New Zealand lôi cả Mỹ vào cuộc. Nga chế tạo máy bay chiến đấu nhanh gấp 2 lần tốc độ âm thanh. Một số tin nóng khác, Mỹ dỡ bỏ lệnh cấm với chương trình tên lửa Hàn Quốc. Israel thừa nhận lá chắn bom sắt đã bắn nhầm UAV phe mình. Căn cứ quân sự bí ẩn mọc lên giữa đảo núi lửa chiến lược của Yemen. Thượng nghị sĩ Mỹ cho rằng UFO chắc chắn không phải công nghệ của loài người. Thưa quý vị, các hệ thống vũ khí tự động hay chúng ta có thể gọi là robot sát thủ là những thứ không biết sợ hãi, không biết tức giận, không có cảm giác tội lỗi hay chần chừ khi bóp cò. Chúng hoàn toàn vận hành theo các phần mềm lập trình sẵn. Tuy nhiên, mới đây báo Nikkei đã dẫn lời các chuyên gia cảnh báo về những hệ lụy khi Mỹ-Nga-Trung tăng cường dùng robot sát thủ trong chiến tranh hiện đại. Từ hoạt động quân sự của Mỹ ở Afghanistan đến cuộc xung đột Israel-Hamas, giới quan sát toàn cầu đang chứng kiến các thiết bị không người lái UAV được sử dụng rất nhiều. Tuy nhiên, ảnh hưởng từ các UAV trong cuộc xung đột giữa Azerbaijan và Armenia vào mùa thu năm ngoái mới khiến cả thế giới phải rửa mắt kinh ngạc. Theo Peter Singer, một nhà phân tích chiến lược ở Viện Nghiên cứu New America, nhận định rằng Azerbaijan đã sử dụng UAV lên đến một tầm cao mới. Họ tiêu diệt được 40% xe tăng, xe thiết giáp, 90% tên lửa và pháo binh của Armenia nhờ sử dụng kết hợp không kích với các UAV vũ trang. 15 năm trước, câu hỏi khi bùng nổ chiến tranh là UAV sẽ đóng vai trò chiến thuật như thế nào? Tuy nhiên, sau cuộc xung đột giữa Azerbaijan và Armenia, câu hỏi này đã trở thành liệu xe tăng có còn hữu dụng nữa hay sẽ hoàn toàn biến mất và nhường chỗ cho các UAV? Trích lời ông chuyên gia Singer chia sẻ, sự hiệu quả của các loại vũ khí tự hành là không thể bàn cãi. Hơn nữa, chúng sẽ đóng vai trò ngày càng lớn trong chiến tranh hiện đại do cả ba siêu cường Mỹ, Nga và Trung Quốc đều đang chuyển đổi từ dung sức người sang chiến tranh hiện đại với các robot sát thủ. Đó là do Mỹ chịu nhiều tổn thất nghiêm trọng sau 2 thập kỷ tham chiến ở Iraq và Afghanistan với rất nhiều binh sĩ thương vong. Trong khi đó, quy mô dân số Nga đang giảm dần, kéo theo quy mô quân nhân cũng giảm và cần phải tăng sử dụng robot để duy trì sức mạnh. Còn Trung Quốc, sau khi thực hiện chính sách một con, cũng chứng kiến sự sụt giảm dân số. Hiện giờ đa số binh sĩ nước này đều là người con độc nhất trong gia đình. Thế nhưng, việc tăng cường sử dụng robot sát thủ cũng dẫn đến nhiều lo ngại, chẳng hạn như liệu con người có thể ngăn cản những cỗ máy máu lạnh vô tình này tấn công tên lửa nhắm vào trường học hay các cơ sở y tế. Liệu các cỗ máy sẽ được giao thẩm quyền quyết định ở mức nào và con người sẽ làm chủ đến đâu? Đây là vấn đề gây tranh cãi và chắc chắn các cường quốc cần ngồi xuống đặt ra những hạn chế chung về việc sử dụng vũ khí tự động với sức sát thương lớn. Hiện tại, Lầu Năm Góc đã có một số hướng dẫn về triển khai vũ khí tự hành, trong đó bao gồm hướng dẫn số 3000.09 ban hành năm 2012, gia hạn từ năm 2017. Nó khuyến nghị các chỉ huy Mỹ nên duy trì sự đánh giá đúng mức của con người đối với các cỗ máy chiến tranh. Vào hôm thứ Ba 25 tháng 5 vừa qua, vòng tham vấn an ninh chiến lược Nga-Trung lần thứ 16 đã chính thức diễn ra tại Moscow với Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Trung Quốc Dương Khiết Trì và Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev đóng vai trò là đồng chủ trì. Sau cuộc đàm phán chiến lược mới nhất này, các nhà phân tích Trung Quốc đã nhận định rõ ràng rằng Nga-Trung đã chính thức tuyên bố đối thủ chung của hai nước là Hoa Kỳ đã ngã khỏi chiếc ghế bá quyền trong bàn cờ địa chính trị. Nguồn tin từ tờ Hoàn Cầu Thời báo dẫn lời các nhà phân tích Trung Quốc cho rằng Đông Âu, Trung Á và Tây Thái Bình Dương đã bị xáo trộn do sự thay đổi chiến lược toàn cầu của Mỹ. Cũng chính từ đây, Mỹ đã cho thấy sự suy giảm thế lực của mình để không còn có thể giành quyền bá chủ. Đơn cử như việc Mỹ vội vàng rút quân khỏi Afghanistan dẫn đến các cuộc tấn công bạo lực gia tăng ở nước này và xung đột Palestine-Israel đã gây ra thương vong nặng nề, nhưng lập trường của Mỹ là ngăn cản hòa giải quốc tế thông qua Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Trước những thế cờ xoay chuyển của Mỹ, đây chính là cơ hội để Bắc Kinh và Moscow sát cánh hơn nữa và tìm ra trật tự khu vực mới để ổn định tình hình, bảo vệ và gia tăng lợi ích của họ sau khi Mỹ rút quân. Thực tế này cũng đã được Mỹ lường trước và từng bày tỏ lo ngại khi quyết định rút quân khỏi Trung Đông.
Tờ Hoàn Cầu Thời báo cũng dẫn lại tuyên bố của ông Dương Khiết Trì và người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cùng đưa ra một tuyên bố chung trước đó rằng sẽ không để Mỹ có quyền giữ thế bề trên trong bất kỳ cuộc đàm phán nào nữa. Trở lại với cuộc đàm phán chiến lược cấp cao Nga-Trung vào hôm 25 tháng 5 vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin cùng Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Trung Quốc Dương Khiết Trì đã có cuộc điện đàm và tái xác nhận cam kết củng cố quan hệ hai nước. Thậm chí ông Putin nói quan hệ Nga-Trung đang ở thời kỳ tốt nhất trong lịch sử. Nhà lãnh đạo Nga cho biết Moscow sẵn sàng hợp tác với Trung Quốc để bảo vệ chủ nghĩa đa phương và đóng góp vào việc duy trì sự ổn định chiến lược toàn cầu. Tổng thống Nga hy vọng ông Dương sẽ giúp chuyển lời tới ông Tập và nói thêm rằng hai nhà lãnh đạo hàng đầu sẽ duy trì liên lạc chặt chẽ. Hai bên cũng thảo luận về các vấn đề liên quan đến quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Trung-Nga, nhắc lại tầm quan trọng của Hiệp ước Láng giềng hữu nghị và hợp tác hữu nghị giữa Trung Quốc và Nga. Đồng thời cũng chúc mừng kỷ niệm 20 năm ngày ký hiệp ước, bên cạnh một số lượng chủ đề nóng về các vấn đề toàn cầu khác. Đáp lại, ông Dương Khiết Trì cho biết Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Nga để thực hiện toàn diện các thỏa thuận mà lãnh đạo hai nước đã thông qua. Suốt buổi đàm phán hôm 25 tháng 5, Nga-Trung đã trao đổi nhiều quan điểm và đạt được sự đồng thuận về một số vấn đề liên quan sự ổn định chiến lược và an ninh toàn cầu. Trong đó, làm thế nào để đối mặt với những thách thức từ Liên minh Bộ Tứ Kim Cương do Mỹ dẫn đầu có thể gây ra các tác động tiêu cực đối với Trung Quốc và Nga, cũng sẽ là mối quan tâm hàng đầu trong các chương trình hội đàm an ninh. Có thể nói, mặc dù Trung Quốc và Nga đã nhiều lần bày tỏ rằng họ không có ý định thách thức Mỹ và sự hợp tác của họ sẽ không nhắm vào bất kỳ bên thứ ba nào, nhưng áp lực gia tăng từ Mỹ và các đồng minh luôn là chủ đề chính trên bàn thảo luận Trung-Nga. Quý vị thân mến, hết tập trung phát triển mắt thần, làm lộ diện mọi tiêm kích tàng hình của Mỹ. Mới đây, nguồn tin từ Sputnik News vừa tiết lộ thêm, công ty Sukhoi của Nga đã bắt đầu nghiên cứu chế tạo máy bay chiến đấu một động cơ chiến thuật thế hệ thứ 5. Loại máy bay này sẽ giảm bớt đáng kể chi phí và đặc biệt là sẽ tạo ra một loại chiến cơ siêu nhẹ có khả năng nhanh hơn 2 lần tốc độ âm thanh. Loại chiến cơ đặc biệt này sẽ được kết hợp giữa công nghệ tàng hình và thành tựu phát triển của máy bay chiến đấu Su-57. Sputnik News dẫn lời của đại diện công ty Sukhoi cho biết, trong quá trình chế tạo, các nhà thiết kế dự định sử dụng rộng rãi nền tảng đã được phát triển khi chế tạo Su-57, bao gồm động cơ Isdelia 30 tối tân. Lớp phụ bên ngoài có tác dụng hấp thụ sóng vô tuyến, thiết bị vô tuyến điện tử trong buồng lái, trang bị vũ khí. Nguồn tin lưu ý rằng máy bay mới phải có trọng lượng cất cánh thông thường không quá 18 tấn, tỷ lệ lực đẩy trên trọng lượng ít nhất là 1, khả năng bị radar phát hiện giảm đến mức thấp nhất. Tốc độ bay tối đa phải nhanh hơn 2 lần tốc độ âm thanh, chế độ siêu cơ động và khả năng rút ngắn thời gian cất cánh nhờ lực đẩy động cơ theo phương nghiêng. Bên cạnh đó, về mặt kết cấu, máy bay sẽ có một cửa hút gió đa chế độ dưới thân, như được áp dụng trên nhiều máy bay một động cơ hiện đại. Được biết, cho đến nay, tất cả các máy bay chiến đấu được sản xuất tại Nga, bao gồm cả Su-57 tối tân, đều được trang bị 2 động cơ. Do vậy, đây có thể coi là một cuộc cách mạng trong chế tạo máy bay của Nga. Hiện nay, máy bay chiến đấu một động cơ được sử dụng rộng rãi trên thế giới. Nổi tiếng nhất và đắt hàng nhất trên thị trường vũ khí thế giới là máy bay chiến đấu F-16 và F-35 của Mỹ, JAS-39 Gripen của Thụy Điển và J-10 của Trung Quốc. Việc chỉ lắp một động cơ làm giảm đáng kể chi phí và công lao động sản xuất, đồng thời cũng đơn giản hóa và giảm bớt chi phí vận hành và bảo trì máy bay. Tuy nhiên, có mặt lợi cũng sẽ có mặt hại. Máy bay một động cơ sẽ làm giảm độ tin cậy và khả năng sống sót trong chiến đấu của máy bay. Hạn chế tải trọng chiến đấu tối đa cũng là thu hẹp tiềm lực chiến đấu của chúng. Liên quan đến vấn đề nhân quyền của người Duy Ngô Nhị ở Tân Cương. Thưa quý vị, mới đây, Trung Quốc đã lên tiếng chỉ trích gay gắt sau khi cơ quan điều tra của Anh cáo buộc Bắc Kinh phạm tội diệt chủng, tội ác chống lại loài người. Đài CGTN dẫn lời quan chức Tân Cương cho rằng cái gọi là phán quyết tòa án mà nước Anh đưa ra trên thực tế không có thẩm quyền, không có cơ sở pháp lý nào. Bắc Kinh cho rằng các cuộc điều tra và cáo buộc nước này đàn áp người Duy Ngô Nhĩ chỉ nhằm mục đích bêu xấu Trung Quốc, can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Mỹ, phương Tây và Liên Hiệp Quốc dẫn các báo cáo điều tra cho rằng Trung Quốc đang giam giữ hàng triệu người Duy Ngô Nhĩ và các dân tộc Hồi giáo thiểu số khác trong các trại tập trung ở Tân Cương, áp bức họ cả về thể chất lẫn tinh thần. Thưa quý vị, sự trỗi dậy về những hành động ngang tàn của Trung Quốc về quân sự, thương mại đang khiến nhiều nước khu vực châu Á phải lo ngại. Gần đây, Ngoại trưởng New Zealand bà Nanaia Mahuta đã cảnh báo nước này có thể hứng cơn bão giận dữ từ Trung Quốc. Ngoại trưởng kêu gọi các nhà xuất khẩu New Zealand đa dạng hóa thị trường đề phòng quan hệ song phương xấu đi. Phản ứng với phát ngôn của bà Mahuta, Hoàn Cầu Thời báo đã trích lời Bộ Ngoại giao Trung Quốc ca ngợi mối quan hệ giữa nước này với New Zealand là dựa trên các lợi ích chung và sự tôn trọng lẫn nhau. Tuy nhiên, Trung Quốc không quên nhắc nhở New Zealand cần tránh xa tranh chấp giữa các cường quốc, tức là những yếu tố bên ngoài gây tổn hại đến quan hệ hai nước.
Trong bài phát biểu với báo Anh The Guardian, Ngoại trưởng New Zealand Nanaia Mahuta cho rằng nếu như Úc đang ở gần hay ngay giữa tâm bão, thì chuyện cơn bão đó tiến đến gần New Zealand chỉ là vấn đề thời gian. Phát ngôn này ám chỉ việc Trung Quốc đang tăng cường gây áp lực cho Úc trên nhiều lĩnh vực sau khi Canberra chỉ trích mạnh mẽ Bắc Kinh liên quan nguồn gốc Covid-19, chủ quyền Đài Loan cùng nhiều vấn đề thuộc lằn ranh đỏ khác. Đồng thời, Ngoại trưởng New Zealand còn kêu gọi các nhà xuất khẩu nước này đa dạng hóa thị trường, mở rộng mối quan hệ với các nước trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Trên đây là những phát ngôn thẳng thắn nhất của Ngoại trưởng Mahuta về nguy cơ đối với thương mại xuất phát từ sự phụ thuộc lớn của New Zealand vào Trung Quốc. Trung Quốc chiếm đến gần 30% xuất khẩu của New Zealand. Đáp lại những phát biểu của Ngoại trưởng New Zealand, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết, chúng tôi hy vọng New Zealand sẽ duy trì tinh thần phát triển thịnh vượng như ban đầu, dựa trên các nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau và đối đãi công bằng, tăng cường hợp tác, loại bỏ những can thiệp bên ngoài. Hoàn Cầu Thời báo còn đi xa hơn khi diễn giải yếu tố can thiệp bên ngoài mà ông Triệu Lập Kiên nhắc tới, chính là sức ảnh hưởng của Hoa Kỳ. Tờ báo Trung Quốc cho rằng Mỹ đang tiếp tục thúc đẩy tư tưởng chia phe, đối đầu giữa Washington với Bắc Kinh, khiến các nước nhỏ ở khu vực không khỏi cảm thấy lo ngại và cảm thấy áp lực. Trung Quốc kêu gọi New Zealand tìm cách vượt qua những áp lực đó, cân bằng mối quan hệ giữa hai siêu cường và không hy sinh những lợi ích thương mại có được từ Trung Quốc. New Zealand đang đứng trước bài toán khó khi phụ thuộc Trung Quốc về thương mại, nhưng cũng e ngại sự hung hăng của Bắc Kinh. Thời gian sẽ trả lời sự lựa chọn của New Zealand trước tình thế khó khăn này. Sau hội nghị thượng đỉnh với Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Nhà Trắng cuối tuần qua, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in thông báo hai bên đồng ý dỡ bỏ quy định cấm Hàn Quốc phát triển hoặc sở hữu tên lửa đạn đạo với tầm bắn tối đa hơn 800 km. Tổng thống Moon ca ngợi việc này là một minh chứng mang tính biểu tượng và lớn lao về sự vững mạnh của mối quan hệ liên minh hai nước. Theo đó, tên lửa Hàn Quốc đã thoát vòng kiểm soát, rộng đường vươn tầm ra ngoài bán đảo Triều Tiên. Cụ thể hơn, các nhà lãnh đạo Mỹ và Hàn Quốc đã thông báo chấm dứt lệnh cấm tên lửa áp đặt lên Seoul từ năm 1979. Với việc cởi bỏ mọi hạn chế, từ nay Hàn Quốc có thể sở hữu bất kỳ loại tên lửa nào, bao gồm tên lửa đạn đạo liên lục địa và các tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm tiên tiến. Một cựu quan chức quốc phòng cấp cao của Hàn Quốc nhận định, quyết định này đã cho phép Hàn Quốc thoát khỏi xiềng xích an ninh và lấy lại được hoàn toàn quyền tự chủ về tên lửa của mình. Theo quan chức này, tầm bắn xa hơn đồng nghĩa Hàn Quốc có thể bắn tên lửa từ các vị trí an toàn hơn, từ đó mang lại sự linh hoạt chiến lược lớn hơn và cho phép chuẩn bị tốt hơn trước các mối đe dọa từ Triều Tiên và những nước khác. Theo Defense News, một số ý kiến cho rằng việc Mỹ dỡ bỏ hạn chế với tên lửa Hàn Quốc nằm trong kế hoạch ứng phó mạnh mẽ hơn với Trung Quốc. Việc dỡ bỏ lệnh cấm cho thấy chính quyền ông Biden đề cao sự tin tưởng với đồng minh Hàn Quốc trong bối cảnh Washington đang cố gắng thiết lập các hệ thống phòng không tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương nhằm duy trì sức mạnh răn đe đối với Bắc Kinh. Thưa quý vị, chỉ có chưa tới 17% người Hàn Quốc cảm thấy thân thiện đối với Nhật Bản. Ngược lại, cũng 20% người Nhật có thiện cảm với những người hàng xóm. Đó là số liệu Kyodo đưa ra hôm 25 tháng 5 sau khi thực hiện một khảo sát mới, cho thấy mối quan hệ đầy sóng gió giữa hai đất nước giàu mạnh khu vực Đông Á. Quan hệ Tokyo và Seoul đã giảm xuống mức thấp nhất nhiều thập kỷ kể từ năm 2018, khi Tòa án tối cao Hàn Quốc yêu cầu các công ty Nhật Bản bồi thường cho nguyên đơn là những người lao động bị áp bức trong giai đoạn Nhật Bản chiếm bán đảo Triều Tiên từ năm 1910 đến năm 1945. Thưa quý vị, kể từ tháng 4, các nhà đàm phán nhiều nước đã gặp gỡ thủ đô Viên, nước Áo để thúc đẩy Mỹ và Iran quay lại thỏa thuận hạt nhân năm 2015, JCPOA. Đến giờ, viễn cảnh đôi bên cùng thống nhất về các điều khoản trong thỏa thuận còn rất mờ nhạt, dù cho giới chức Mỹ và phương Tây nói đã có những bước tiến đáng kể. Ngược lại, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu lại tỏ ra không tin tưởng vào thỏa thuận hạt nhân, kêu gọi Mỹ tránh việc Iran tái gia nhập JCPOA. Ông Netanyahu bày tỏ yêu cầu này với ông Antony Blinken nhân chuyến công du của Ngoại trưởng Mỹ đến Trung Đông. Trong cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Mỹ Blinken, Thủ tướng Israel Netanyahu cho biết, tôi có thể nói với ngài rằng Mỹ không nên quay lại thỏa thuận hạt nhân cũ, bởi chúng tôi tin rằng thỏa thuận đó sẽ mở đường cho Iran phát triển kho vũ khí hạt nhân. Đáp lại, ông Blinken không bác bỏ những bình luận của Thủ tướng Netanyahu, tuy nhiên nhấn mạnh Mỹ sẽ tiếp tục tham vấn với Israel về việc quay lại hoàn toàn thỏa thuận năm 2015. Chúng ta sẽ tiếp tục thắt chặt tất cả lĩnh vực trong mối quan hệ đối tác bền vững, và điều đó bao gồm thảo luận chặt chẽ với Israel, như chúng tôi đang làm hiện nay, về cuộc đàm phán diễn ra ở Viên và viễn cảnh quay lại thỏa thuận hạt nhân với Iran, trích lời Ngoại trưởng Blinken cho biết. Mới đây, Israel thừa nhận hệ thống phòng không vòm sắt đã bắn rơi một UAV của nước này trong xung đột với Hamas. Thông báo này vừa được Bộ Quốc phòng Israel đưa ra hôm 25 tháng 5, khiến nhiều quan chức lo ngại bởi vòm sắt vốn được xem là niềm tự hào của Israel với độ hiệu quả cao.
Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Israel cho biết hôm 25 tháng 5, một UAV Skylark đã bị hệ thống vòm sắt bắn rơi trong một đợt chiến đấu ở Gaza và phòng thủ vùng trời đất nước. Sự việc đang được điều tra. Hiện chưa rõ thời điểm xảy ra sự việc nói trên. Tờ báo Haaretz của Israel cho biết thêm, Bộ Quốc phòng Israel tỏ ra lo ngại vì toàn bộ kế hoạch tác chiến những năm gần đây đều dựa trên kịch bản chiến đấu đa mặt trận. Vụ bắn rơi UAV đồng đội đặt ra nghi vấn về khả năng của quân đội Israel trong chuẩn bị và chiến đấu thời gian dài mà không gây nguy hiểm cho chính lực lượng của mình. Mặt khác, quân đội Israel cho biết trong 11 ngày giao tranh, Hamas và các nhóm vũ trang Hồi giáo khác ở Gaza đã phóng hơn 4.000 quả rocket về phía Israel, nhưng hầu hết bị hệ thống vòm sắt đánh chặn. Quý vị thân mến, một căn cứ không quân lớn đang được xây dựng trên đảo núi lửa Mayun, nhưng chưa nước nào nhận là của mình. Tuy nhiên, dữ liệu hàng hải cho thấy các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE từng tìm cách xây một đường băng lớn trên hòn đảo rộng 5,6 km này nhiều năm trước. Phía UAE chưa có phản hồi gì về thông tin liên quan đến căn cứ không quân lớn đầy bí ẩn trên đảo chiến lược Mayun. Ảnh vệ tinh do Planet Labs chụp hôm 11 tháng 4 cho thấy một đường băng dài với các công trình phụ trợ xuất hiện trên đảo núi lửa Mayun ngoài khơi Yemen giữa eo biển Bab el-Mandeb, một trong điểm quan trọng của tuyến đường hàng hải quốc tế. Bất kỳ nước nào kiểm soát đường băng trên đảo Mayun sẽ có thể kiểm soát eo biển Bab el-Mandeb, cũng như dễ dàng không kích lãnh thổ Yemen. Căn cứ có thể đóng vai trò bàn đạp cho mọi chiến dịch quân sự trên Biển Đỏ, Vịnh Aden và gần Đông Phi. Liên quan đến thảm kịch 21 vận động viên tử nạn dưới điều kiện mưa đá và gió mạnh trên đường đua marathon nghiệt ngã ở tỉnh Cam Túc, Trung Quốc, gia đình các nạn nhân đang tiếp tục các nỗ lực đòi bồi thường và yêu cầu điều tra triệt để những người phải chịu trách nhiệm tổ chức giải siêu việt giả định mệnh. Theo AP, mỗi gia đình đã được đề nghị bồi thường 150.000 đô la Mỹ khi người thân của họ thiệt mạng trên đường chạy ở tỉnh Cam Túc. Báo Kinh tế Sơn Đông dẫn lời một số thân nhân cho biết khoản bồi thường này quá ít và giới chức chưa giải thích cụ thể về hoàn cảnh thảm kịch. Đây không đơn thuần là thảm họa tự nhiên, phần lớn lỗi là do con người. Trích lời một gia đình mất người thân cho biết, một nhóm điều tra đã được thành lập để làm rõ nguyên nhân tai nạn, bao gồm các chuyên gia khí tượng của tỉnh Cam Túc và quan chức Bộ Thể thao. Theo báo cáo ban đầu, giữa lúc cuộc đua diễn ra vào cuối tuần qua ở khu thắng cảnh rừng đá Hoàng Hà, thuộc thành phố Bạch Ngân thì xảy ra hàng loạt hiện tượng thời tiết cực đoan. Cơ quan cứu hộ cho biết trên đường đua vượt núi dài khoảng 100 km, gió mạnh và mưa đá đã trút xuống các vận động viên vào khoảng 1 giờ chiều ngày 22 tháng 5 ở độ cao khoảng 1.000 m. Nhiệt độ có lúc giảm xuống âm 6 độ C. Sau cuộc tìm kiếm suốt đêm, 21 vận động viên đã được xác nhận tử vong. Ngay sau đó, chính quyền Cam Túc đang đối mặt với sự bất bình lớn của dư luận. Đó là do cuộc đua marathon được tổ chức ở khu vực có cả núi cao lẫn vực sâu. Thời tiết thường diễn biến phức tạp nhưng các vận động viên chỉ được yêu cầu mặc trang phục thể thao thông thường. Trở lại với cái chết của người đàn ông da màu tên George Floyd gây rúng động nước Mỹ một năm về trước. Ngày 25 tháng 5 vừa qua, nhân kỷ niệm một năm sự kiện này, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã kêu gọi Quốc hội hành động kiên quyết đối với dự luật cải cách cảnh sát khẩn cấp nhằm nâng cao trách nhiệm giải trình của các nhân viên thực thi pháp luật. Chúng ta phải có trách nhiệm giải trình khi các nhân viên thực thi pháp luật vi phạm lời thề của họ và chúng ta cần xây dựng lòng tin lâu dài với cộng đồng, những người mà chúng ta tuyên thệ phục vụ và bảo vệ. Tôi đánh giá cao những nỗ lực thiện chí từ các đảng viên, từ cả đảng Dân Chủ và Cộng Hòa để thông qua một dự luật có ý nghĩa. Chúng ta phải hành động. George Floyd, một người đàn ông da đen, 46 tuổi, đã bị sát hại bởi cựu sĩ quan cảnh sát Derek Chauvin khi viên cảnh sát đã đè đầu gối vào cổ anh Floyd trong hơn 9 phút ở thành phố Minneapolis. Một phiên tòa sau đó xác định hành động của cựu cảnh sát Chauvin đã vượt quá thẩm quyền. Vào tháng 4 năm 2021, cựu sĩ quan này bị kết tội giết người cấp độ 2, cấp độ 3 và ngộ sát, có khả năng phải đối mặt với án tù 75 năm. Thưa quý vị, trong lúc cơn sốt về các vật thể bay không xác định UFO vẫn không ngừng đặt ra những nghi vấn, đặc biệt là ở Hoa Kỳ, công chúng đổ dồn vào câu hỏi liệu chính phủ Mỹ có đang che giấu bí mật gì hay không? Thì mới đây, Thượng nghị sĩ Hendricks đã đưa ra một nhận định đáng quan tâm hơn rằng ít nhất những UFO sẽ không phải công nghệ liên quan đến nhân loại. Tuyên bố này ngầm thừa nhận rằng có những sinh vật khác xa thế giới loài người đang hàng ngày gửi tín hiệu đến trái đất. Theo TMZ đưa tin, trong khi một số liệu nhất định cho rằng một số UFO có thể là phương tiện thủ công tiên tiến được triển khai bởi một cường quốc thế giới, Thượng nghị sĩ Mỹ Martin Hendricks đã lập luận rằng công nghệ đó dường như quá tiên tiến đối với con người chúng ta, bởi lẽ các công nghệ của loài người chưa thể di chuyển nhanh và đổi hướng nhanh như vậy. Khi được cơ quan truyền thông hỏi liệu UFO có liên quan đến chính phủ nước ngoài hay người ngoài hành tinh hay không, ông Hendricks đã ngầm chọn phương án thứ hai và nói rằng đó là một mối bận tâm lớn hơn nhiều cần lo lắng.
Trước đó, Nick Pope, cựu điều tra viên UFO của Bộ Quốc phòng Anh, cho rằng những chiếc UFO được phát hiện đang lao vào các tàu chiến của Mỹ năm 2019, có thể là máy bay không người lái siêu thanh, mặc dù ông ta không xác định được ai hoặc cái gì có khả năng vận hành chúng. Trong khi đó, có một nghi vấn bên lề khác cho thấy đây có thể là công nghệ của Trung Quốc và thậm chí là của Nga. Câu trả lời chính xác ra sao? Ngọc Mai nghĩ rằng vẫn còn phải đợi thời gian trả lời. Quý vị thân mến, sau khi đại dịch đang hoành hành toàn cầu kết thúc, quý vị dự định sẽ làm gì? Đối với hai người nuôi ngựa tại Nga thì đã lựa chọn rong ruổi trên hành trình cưỡi ngựa kéo dài 1 năm tới Moscow và có mục tiêu đi xa hơn nữa đến châu Âu. Tất nhiên, để thực hiện được cuộc hành trình đặc biệt này, họ phải thực hiện đầy đủ các bài xét nghiệm COVID-19 cũng như thu thập đủ giấy tờ cần thiết chứng minh họ có sức khỏe hoàn hảo để tiếp tục chuyến đi này. Theo Reuters, hai tay đua có tên là Drugidan Vinokurov và Mikhail Nostovev đã rời quê hương Oymyakon, nơi được cho là lạnh nhất của Nga vào tháng 2, và đến thủ đô Yakutsk của Nga vào tháng 5 để tiến hành các cuộc kiểm tra COVID-19. Thử thách đầu tiên và cam go nhất mà cặp đôi tiết lộ đó là cái lạnh thấu xương mà họ phải chịu đựng. Mục tiêu chính của cuộc hành trình này là quảng bá giống ngựa Yakut địa phương, giống ngựa mà các tay đua cho rằng có thể được thả rông bất chấp mùa đông băng giá và mùa hè nóng nực của Siberia. Các tay đua đã rời Yakutsk vào thứ Sáu 21 tháng 5 để tiếp tục hành trình dài 9.500 km đến Moscow. Họ hy vọng sẽ đến thủ đô của Nga vào tháng 5 năm 2022 và sau đó sẽ tiếp tục đi qua châu Âu. Còn bây giờ hãy cùng Ngọc Mai ngắm nhìn những khoảnh khắc kỳ vị đến thót tim được quay lại trực tiếp từ những vận động viên đang tham dự giải đấu xe đạp leo núi. Những con dốc ngoằn ngoèo, những cú tung người đáp đất vẫn chưa là gì so với một cú nhào lộn giữa không trung cách mặt đất 30 m. Đây là kỷ lục mới nhất mà vận động viên Benvenido Aguado của Tây Ban Nha đã thực hiện được trong lịch sử sự kiện thi đấu giải xe đạp leo núi Darkfest. Tôi đến từ Barcelona và tôi vừa thực hiện cú nhào lộn lịch sử cao nhất từ trước đến nay với một chiếc xe đạp đang đổ đèo tại sân chơi Darkfest. Trời khá gió nên chúng tôi không đạt được nhiều vòng như mong muốn, nhưng đã đến lúc mọi áp lực đều tan biến sau khi thực hiện nó và tôi là chàng trai hạnh phúc nhất hành tinh lúc này. Theo Reuters, sự kiện Darkfest 2021 lần này được tổ chức ở Stellenbosch, Nam Phi. Nỗ lực xoay vòng ở độ cao 30 m trên chiếc xe đạp của Aguado đã đánh bại thành tích 21 m trước đó của Tom Steenbergen, người Canada, được thiết lập vào năm 2014. Darkfest là một phần của Fest Series, một số sự kiện được tổ chức trên khắp thế giới để phục vụ những người yêu thích chơi xe đạp leo núi. Hiện tượng mặt trăng hoa tháng 5 đã tỏa sáng khắp khu tàn tích Corinth ở miền trung Hy Lạp vào hôm thứ Ba vừa qua, chiếu ánh sáng lấp lánh lên những tòa lâu đài cổ và đền thờ thần Apollo. Được biết, siêu trăng thứ hai của năm đã tỏa sáng rực rỡ nhất vào hôm thứ Tư 26 tháng 5, nhưng những người yêu thiên văn có thể chiêm ngưỡng hiện tượng thú vị này gần như suốt cả tuần, từ đêm thứ Hai đến sáng thứ Năm. Theo NASA cho biết, đây cũng chính là đợt trăng tròn dễ quan sát nhất trái đất trong năm nay, với mặt trăng dường như to hơn, vì vậy gọi là siêu trăng. Hiện tượng siêu trăng lần này được gọi là mặt trăng hoa bởi vì nhiều loại hoa đang bung nở ở Bắc Mỹ trong tháng 5. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Hy vọng rằng chúng tôi đã vừa mang đến cho quý vị những thông tin mà quý vị đang quan tâm trên chính trường thế giới. Còn bây giờ Ngọc Mai xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.